Sakazuki. อะไรนะพี่ชอบหนูอ่ะแต่ว่าหนูมีผัวแล้วเป็นคำพูดน้องละโอเคไม่ไรก็ biết là ok để tao giải thích nếu không cần biết thì ok còn nếu quen biết thì ok còn nếu thân biết thì kè kè còn nếu không biết tao ca ca mấy thằng nhà giàu bị cắt ta về nước tao rủ ra aha thay vì nó nhắn là ok nó lại thích tắt ko vã lục tức bố mày vã lục tức
yêu nghe nhạc hay là phải talking. Em yêu thích cầm vô lăng của Rare. Chuyện em Dior, nạm đá. Yêu bước vào xóa sống mình không cần nhìn ra. Hà nó phát sỏ, em mua lương cái cha và cũng thích thêm bỏ. Em tự nhìn lại bản thân đi. Ồ, ai mà đẹp trai dữ vậy ta? Và những em lại nói là à lôi. Solo hip hop cùng với trai bạn thì mà thôi. Anh tuyệt vời trong cơ bắp cho em xinh cả tất cả môi. Nhà em có mấy quả đôi người thì anh cũng tính cả rồi. Sabo đã rời bỏ chúng ta trước khi trong tay có tự do. Nhưng hai người anh em đã uống rượu thời với cậu ấy vẫn còn sống. Vậy cho nên em hãy nghe đây Luffy. Bất luận thế nào anh em chúng ta phải sống một cuộc đời không hề hối tiếc. Tôi như là con kiến trong thủ đô vội vàng. 1000 năm văn hiến, 1000 năm yêu chàng.